Doanh nghiệp nó giống như một cái chuyến xe buýt, kể cả mình là ông chủ, không có bác tài nào có thể đi hết hành trình. Tất cả các khách họ sẽ đi theo những chặng đường khác nhau. Tốc độ của một đoàn tàu bằng toa tàu chậm nhất. Cách đây 3 tháng thì em bắt đầu xem rất nhiều video YouTube ở trên kênh của thầy. Thì em đã áp dụng rất là nhiều cái thay đổi trong cái hoạt động văn hóa của tổ chức. Thì đặc biệt là những cái văn hóa ví dụ như chạy bộ hoặc là đọc sách. Thì trong team lãnh đạo của em thì có một bạn, thì bạn ấy cũng lúc đầu thì bạn cũng rất là welcome và cũng rất là thay đổi và thực hiện theo. Mọi việc bạn đấy thì về cái năng lực thì rất là tốt và cái thái độ cũng rất là tốt. Nhưng mà gần đây thì bạn ấy mới nói là hai sếp đợt này thay đổi nhanh quá, nên là mình cảm thấy là không bắt kịp. Đấy, thì em cũng đã ngồi nói chuyện và cũng đã ngồi nói chuyện cả buổi rồi, nhưng mà bạn ấy vẫn cảm giác như là muốn thay đổi nhưng mà vẫn cứ muốn đặt ra cho mình những cái giới hạn. Thầy cho một số cái lời khuyên để mình làm sao mà thay đổi được bạn đấy. Nguyên tắc của tuyển dụng nhân sự ấy là giống như một cái doanh nghiệp, nó giống như một cái chuyến xe buýt, kể cả mình là ông chủ. Thì doanh nghiệp nó giống một cái xe buýt, không có bác tài nào có thể đi hết hành trình. Tất cả các khách họ sẽ đi theo những chặng đường khác nhau. Tốc độ của một đoàn tàu bằng toa tàu chậm nhất. Và giống như một chuyến xe buýt, ở mỗi một cái ga buýt thì sẽ phải có những người đi xuống và có những người đi lên. Câu chuyện là khi em phát triển đến một cấp độ nào đó thì em phải chấp nhận. Đấy là chưa nói về kỷ luật nhé. Còn khi mà em bắt đầu học ở đây, học với tôi nhiều hơn, em sẽ thấy kỷ luật. Và khi đó em về em siết kỷ luật lại, nó còn căng thẳng nữa. Và khi đó thì em bắt chấp nhận. Khi mà em đánh giá 360, đó là phương pháp đánh giá 360. Thì có mấy cái về bài học về nhân sự tí nữa chúng ta sẽ nói thêm. Nhưng mà có cái đánh giá 360 thì cái nhân sự đó nói về năng lực là anh ta giỏi. Thế nhưng các khía cạnh khác để cho nó hợp chuẩn và xây dựng lại toàn bộ cái đội nhóm, chúng ta cần có một cái văn hóa. Thì cái hợp chuẩn văn hóa là cái hợp chuẩn đầu tiên. Cái phù hợp với cái chuẩn mực văn hóa mới mà chúng ta xây dựng. Và khi mà chúng ta bắt đầu xây dựng những cái mới thì những người cũ sẽ không còn phù hợp nữa. Chuyện này là chuyện bình thường, không có vấn đề gì hết. Điểm danh lại câu chuyện của lúc nãy, cái anh chàng lúc nãy nói rằng là trong tôi tạo ra 165 cái ông chủ doanh nghiệp. Người ta cứ bảo tôi là cái thằng hay thay đổi, hôm nay thế này mai thế khác, mai thế khác, mai thế khác, mai thế khác, nhanh quá. Cái lúc mình phát triển ấy mà, đúng là nó nhanh quá, mọi người chóng mặt không kịp hiểu những cái điều mình đang nói và đang muốn làm. Thì nó dẫn đến một cái việc là chỉ còn ai ủng hộ mình thôi, còn lại là ai ủng hộ mình thôi. Thì tôi chia sẻ với anh cái nội dung trong một cuốn sách rất là thú vị mà tôi cũng thường xuyên phải đọc nó. Ở trong cái cuốn sách này nó có một cái đoạn nó chia sẻ về cái đoạn nhân sự này. Thì anh phải chấp nhận để lại những người khác ở đó. Và nếu có thể cho họ một khoản tiền để họ rời đi. Trong cuốn sách này thì nói là ngày xưa cuốn sách này in là 2.500, nhưng thực tế công ty này bây giờ là $4.000 để họ rời đi. Nếu anh muốn rời đi thì tôi sẽ trả thêm cho tiền để anh rời đi. Và em phải nói với bạn như thế. Cái chúng ta đang nói ở đây là chúng ta đang nói chuyện với họ là anh ơi đừng rời đi, ở lại với tôi. Thì cái câu chuyện của cuốn sách này là anh ơi anh rời đi, tôi cho anh thêm 4.000 nếu anh rời đi. Và hôm vừa rồi tôi có làm cái việc này với nhân sự của tôi. Tôi cho bạn thêm 1 tháng lương rưỡi nữa để bạn rời đi. Thì họ đều đồng ý rời đi. Và tôi đã làm điều này với nhân sự của tôi, cho thêm lương. Những người xung quanh thì như vợ tôi chẳng hạn thì hiểu tính tôi rồi thì không có ý kiến gì về cái việc này hết cả. Một số bạn trong phòng kế toán thì có lăn tăn một tí nên là tôi bảo là phải làm ngay, phải trả tiền cho họ ngay, chưa cần hoàn tất cái gì, cứ trả tiền cho họ cái đã. Khi đã không còn hợp nhau nữa rồi thì khuất mắt nhau là điều hạnh phúc nhất trong cuộc đời. Hãy cho họ đi để tôi được hạnh phúc, cho thêm tiền để họ đi, giữ tất cả mọi chế độ, cộng thêm tất cả mọi thứ điều kiện tốt nhất cho họ đi, để họ rời đi hạnh phúc. Thì anh về anh thử đi, tùy thuộc vào câu chuyện của anh với anh ta, 100 triệu, 200 triệu, 500 triệu, 1 tỷ. Nói rằng là bạn đi tôi sẽ cho bạn thêm tiền. Em chia sẻ thêm một chút ạ. Bạn này thì bạn ấy thuộc phòng mạnh về kế toán và hành chính. Thì bạn ấy mới về vì em chỉ khoảng 4 tháng thôi. Tức là có nghĩa là con người của em mà cách đây 4 tháng với bây giờ là khác nhau hoàn toàn. Cho anh ta một khoản tiền em đề xuất, và nếu bạn rời đi thì tôi tặng thêm cho bạn khoản tiền này. Nếu bạn quyết định có 2 lựa chọn, một là bạn đi theo tôi, cảm ơn bạn. 2 là tôi tặng thêm cho bạn khoản tiền để bạn rời đi. Câu trả lời của tôi là như vậy. Còn khoản tiền bao nhiêu do em chọn. Cuốn sách Tỷ phú bán giày thì là $4.000. $4.000. Ở bìa sách nói luôn đây là văn hóa tổ chức, 7 quy tắc cốt lõi của đội nhóm. Và một cái điều làm cho họ khác biệt là sẵn sàng trả tiền. Nhớ này,
Nếu một người nào đó vì một khoản tiền mà họ sẵn sàng rời bạn, thì bây giờ họ chưa rời thì sau này họ sẽ rời. Nếu như là vị trí ví dụ kế toán thì sao thầy? Tức là kể cả kế toán thì cũng phải theo cái văn hóa mà mình muốn xây dựng, đúng không thầy? Em đi lên đây, em đi lên đây. Ông trả lời cho bạn biết. Em là ai? Xin chào mọi người, em tên là Sĩ, nhân sự media mới ở bên thầy Long ạ. Em có thể giới thiệu cho anh ấy biết cái công việc, mô tả công việc, ngắn gọn về mô tả công việc của một nhiếp ảnh gia tại đội của thầy Long là gì? Ngắn gọn trong vài câu thôi. Vị trí của em là làm về media, chụp ảnh, biên tập ảnh. Đấy là công việc của anh ấy. Vậy thì ấy em có thể giới thiệu cho anh ấy ngắn gọn quy trình 3 tháng mà chúng ta sẽ phải trải qua là gì? Khi vào công ty thì thầy đã có nêu ra bọn em sẽ được thử việc 3 tháng và quy trình của nó là bọn em sẽ được trực tiếp chăm sóc khách hàng trong 2 tuần đầu tiên. Trong 2 tháng? Trong 2 tháng, nhưng mà nó sẽ chia nhỏ ra thành các tuần. 3 giai đoạn. 3 giai đoạn. Giai đoạn 1 là 2 tuần. Giai đoạn 1 là 2 tuần thì bọn em làm việc trực tiếp với khách hàng, được phép mắc sai lầm và được phép rời đi bất cứ lúc nào. Và tuần thứ 2 thì bọn em sẽ làm việc dưới sự giám sát của thầy. Giai đoạn 2 của tháng đầu tiên. Tháng thứ 2 thì bọn em vẫn được tiếp xúc với khách hàng, chăm sóc khách hàng, nhưng mà làm việc độc lập dưới sự đánh giá của thầy Long và các cái nhân sự đã làm việc lâu ở công ty. Đến tháng thứ 3 thì bọn em sẽ làm việc về những cái chuyên môn mà mình đã đăng ký thi tuyển vào đây ạ. Cảm ơn em. Rồi, dành cho Sĩ một tràng vỗ tay thật lớn. Cảm ơn Sĩ, thank you. Câu hỏi là kế toán thì có phải tuân theo cái điều đó không? Là 100% nhân sự phải tuân theo, bất di bất dịch. Và chúng ta lấy nền tảng là dịch vụ khách hàng làm nền tảng. Và trên cái nền tảng khách hàng là sự hài lòng chính là KPI đánh giá. Vậy thì nếu anh ở bất kỳ vị trí nào thì khách hàng cũng là quan trọng. Và đó chính là cái tiêu chí để đánh giá sự thăng tiến. Cho nên tất cả mọi nhân sự đều phải bắt đầu từ dịch vụ khách hàng trước. Đấy. Thế thì ở đây câu hỏi của bạn là nếu mà họ không còn hợp chuẩn nữa thì làm gì? Câu trả lời của tôi là hãy để cho họ một mồi nhử ở bên này. Và nếu họ bị hấp dẫn bởi mồi nhử đó thì xin chúc mừng. Anh sẽ không bao giờ bị họ tiêu diệt từ phía sau lưng. Mẹo của tôi đấy. Vâng, em cảm ơn thầy ạ. Mình không giết ai cả, nhưng mà mình cho họ cái mồi nhử để họ đi một con đường khác. Thì rất là nhân văn và chúng ta rất là yên ổn nhé. Không có đấu tranh gì trong câu chuyện này hết. Chúc mừng bạn đã xem hết video cùng với Phạm Thành Long. Để không bỏ lỡ những video tiếp theo, hãy bấm vào nút đăng ký hình tròn ở giữa màn hình, hoặc có thể xem những video tiếp theo ở bên tay trái hoặc bên tay phải. Xin chào và hẹn gặp lại trong những video tiếp theo.